và nên tránh ai, để cho mình càng ngày nó càng trở nên người hay, người tốt ở trong đạo. Cho nên ở đây nhà mới nói rằng bạn hiền minh thì đạo nghĩa ngày thêm đầy, bạn ngu dối thì ngày càng gom tụ quả lương giống như giấy và dây. Gần hương thì thơm, gần hôi thì tanh, nó thấm dần trở thành thói quen, đều chẳng tự hay biết. Mình làm biết rồi quen này, coi như tự nhiên, không cần biết gì nữa. Nên bậc tiên đức nói dừng cái ba cái kiếp ma tu mau, tức là phải nhanh tu cho mau. Dừng cái gì? Dừng gì mà tới dừng 3 lần rồi. Dừng nói theo trong nhà thiền, dừng cái trước, đừng trả theo cảm. Dừng cái thứ hai là đừng để căn nhớ, đừng có để căn mà duyên. Dừng thứ ba là đừng để cho thức lộn xộn. Thì 3 cái dừng đó: dừng cảnh, dừng căn và dừng thức. Ráng tu cho mau. Trời trong chẳng chịu đi, đợi đến mưa ướt đầu. Câu nói đơn giản mà thấm sao. Trời bên trong càng đi thì cứ đi. Chứ là cái cạnh trời tôi đi rồi tới cái cạnh đi cái trời bên ào đó ướt hết. Đó là muốn nói gì? Bây giờ còn khỏe, còn mạnh, còn sức lực, biết tu là hay, không chịu tu. Cho tay già lầm cơm chừng đó thôi cũng muốn tu quá, tu sao thực kịp, thấy không? Ướt ra cái gặp mưa ướt đầu rồi chạy không kịp. Cho nên muốn tu thì phải tu cho sớm, biết cái đó là hay thì phải làm, chứ đừng có đợi cho cái chần chờ tới chừng làm không kịp nữa. Bây giờ tôi muốn đi ra thành phố, bây giờ trời trong thôi cứ nhảy xe chạy đi, hoặc là nội bộ cứ lỗi mà cứ ngon trần đất hồi mà nó dốc hồi rồi muốn đi ngồi nó dốc nữa, rồi tới xế tới chiều chứ mưa tới thôi mưa rồi đi ra cái đầu trời. Thì cũng vậy đó. Có nhiều người nghe Phật pháp thì cũng hay, cũng biết hay, cũng muốn tu, là nói chưa bằng này kia thì rác ít năm rồi cái nhìn lại cũng chưa xong, rác ít năm nữa rác là tôi xin rác hết nổi nữa. Thì lúc đó là bước đi ra hết cơ hội rồi, hơi nhà khu. Đó là cái ý nghĩa. Nhưng mà đây tôi nói ráng là ráng tu. Cư sĩ thì tu tại gia, xuất gia thì phải tu rút, chứ là phải ráng bảo ai thấy tôi xuất gia hết nghe. Hiểu lầm mà nghe tôi nói phải tu sớm rồi ai cũng cạo đầu chùa tôi mới tu chứ. Tu là tu ở nhà, tu cho kém. Hạng người trên đây thuận theo đánh xe nghiệp, chính mình bỏ hết gốc đạo nên chẳng chịu chăng. Đó là bỏ quên cái gốc đạo nó theo nghiệp lôi, cho nên không chịu chăng. Đó là hạng thứ 7. Hạng người thứ 8, đem Phật pháp làm theo tình đời, tâm động mà chẳng chịu chăng. Vì sao? Nhưng vì tài trí chẳng đủ, thấy biết chẳng sáng mà đến như thế. Hòa thượng Dục hiểu Phật trí nói, ngựa hay chạy nhanh mà chẳng dám thả chân bước càng, là nhờ dây cương kềm chế. Ý thức trôi nổi mà chẳng dám vinh theo, là nhờ sức giác chiếu. Than ôi, đem Phật pháp làm việc theo tình đời, quả là kẻ ngoắt đuôi cầu xin thương xót. Đó là không có giác chiếu vậy. Hạng người như trên nên chẳng chịu chăng. Đem Phật pháp làm theo tình đời là bởi vì đây nói thì hơi dè dặt một tí, không dám nói hết. Bởi vì chúng ta gần đây cũng có cái bệnh này, đem Phật pháp làm theo
nhau tình đời. Làm cho tình đời là làm cái gì? Đó là cái điều mà mình phải hiểu cho rõ. Bởi vì tình đời là luôn luôn xã giao qua lại, mà xã giao thì nói thiệt hay nói không thiệt. Những người giỏi xã giao là sao? Ngoài miệng nói thế này, trong bụng nghĩ thế kia, phải không? Họ nói không thiệt. Mình đen, mình xấu mà lại gặp năm nay của anh đẹp quá, đứng tốt quá, phải không? Nghe vậy thì cái bụng mình nó nở đó. Nhưng mà cái sự thật thì không phải vậy. Họ nói để được lòng mình, đó là nói xã giao. Rồi cái người tu mình bắt chước thấy họ làm vậy, Phật tử mà thích, Phật tử nào tới cũng khen dồn khen dập, nói này nói nọ cho họ thích và vui. Đó là đem Phật pháp làm cho tình đời. Rồi cho tới lắm, nhiều thứ lắm kể không hết. Mà kể cái lời nó mắc phạt. Chút cái này, chút cái kia là thành ra bệnh. Thôi thì nói đại khái vậy, quý vị hiểu. Thì sở chỉ những người làm như vậy đó, nhân vì tài trí chẳng đủ, thấy biết chẳng sáng mà đến như thế. Họ không đủ tài, không đủ trí, họ không thấy biết sáng suốt, cho nên họ làm như vậy. Chứ người thấy biết sáng suốt thì người Phật tử đến chùa là vì đạo, vì tu, chứ mới đến chùa vì cái được cảm tình. Mà mình hay làm theo cảm tình. Tôi nói ví dụ, sau này có một số vị rất là khéo tổ chức. Ví dụ giờ ở chùa Hương, muốn các chùa sẽ mời Phật tử là thật đông. Rồi đại cơm nếu xong xuôi rồi, cái tuyên bố là chùa tôi ơi, bây giờ quý Phật tử ai phát tâm ủng hộ chùa để đưa tay coi rất nhiều, thì sẵn bữa cơm ngồi đó thiên hạ đông đảo, cái nào người này giơ tay có đứa 50 triệu, cái vỗ cái số đó quan nghênh ở kia sổ vàng hạng nhất. Cái đó tình đời, cái tình đạo. Đó là những cái mà gọi là nó cũng khéo léo đó nó gần với đời. Chứ còn thực tình nếu mà cái người dụng về giúp nát chút thì chỉ chùa ư thì có tư, quý Phật tử hay chùa tư rồi, quý Phật tử có muốn sửa lại để thờ Phật có chỗ kính lễ thì hùng nhau làm. Nói vậy thì nghe bộ thật thà chất phát quá, ít ai phát tâm, để không? Còn kia giữa cái quần chúng mà hứa cái vỗ tay rồi người kia là trần á, thì cái hàng dễ phát tâm. Đó là cái lẽ cái nói vậy. Bởi vậy cho nên ở đây mới có nhiều vấn đề mà nói không hết, chỉ nhắc một cái điểm nhỏ vậy đó. Thường thì người ta thấy tổ chức vậy đó là người khôn không khôn, khéo lắm,
ban đêm, bạch vắt bỏ chén, thấy rõ từng sợi lông tơ, nhưng sáng ra thì mắt mờ chẳng thấy gò núi, vốn đã phân định rồi vậy. Người như trên là tự chấp cho mình đã đủ, nên không thấy trước thật xa, sống đã không ích gì hiện tại, chết cũng không tiến tâm về sau. Nói chung hạng người như thế nên chẳng chịu chăng, nghĩa là người biết rồi an phận, nên là thôi sanh ai thế nào thì cứ thế nấy, có làm gì cũng không được. Bởi vì cứ nói thì dẫn nên người xưa nói trở lại ước chứa đựng của con người tự có, tự nhỏ tự lớn, chứ không phải không thể dạy được. Đó, nói các cố định dạy rồi lại vẫn nói là giấy nhỏ không quá được vật lớn, dây kéo ngắn mà không thể hút được cái không hút được cái hố sâu hay là cái giếng sâu. Thì nói vậy cái chân lý chưa? Mới nghe thì thấy chân lý quá rồi, phải không? Nếu mà giấy nhỏ mình gói đâu có được vật lớn, thì sợi dây ngắn, dây gạo ngắn làm sao hút được cái giếng nước sâu. Nhưng mà sao không linh động, giếng nhỏ thì lấy 2-3 tấm rất là thì gói được việc lớn, việc lớn. Còn dây ngắn hút không tới thì dùng 2 sợi nói thì cũng cứu được cái gì. Vì sao mà nói cái cố định như vậy để người chắc nản. Như vậy thì lại dẫn những câu chuyện nói như là con chim cú ban đêm thì nó chạy bắt được một chén nữa, cái gì mắt nó sáng lắm, sáng thật là sáng, rồi sợ lông tơ nó cũng thấy, nhưng ban ngày thấy thì gò cuối cũng thấy nữa. Đó là nó thấy chỉ được ban đêm, ban ngày nó không thấy. Đó là trời định rồi, vốn đã phân định rồi, phân định được tính chuyện sửa sang hay là sai chuyển làm gì. Bởi vậy cho nên ngài kết thúc người như trên là tự chấp cho mình đã đủ, tức là tự mãn thôi, tôi lỡ vậy tôi cao phận vậy, trời cho vậy tôi đáng chịu, phải không? Không có cần phải chuyển, không có cần phải tu thêm gì nữa hết. Nên không thấy trước thật xa thì không thấy được cái từ xa, sống đã không biết gì hiện tại, chết cũng không tiến tâm về sau. Bởi vì có một số người hay cái bệnh, gặp phải cái bệnh tự mãn. Tự mãn đó là do biến nhát và tự mãn, như không có giỏi mà người ta bỏ học thì học chưa học, nó thôi tại cái số tôi vậy lỡ rồi tôi không chịu. Còn nghe cái đạo lý thì mình lại nghĩ rằng mình ngu quá không hiểu, nghe chi thôi tôi ngu quá tôi không hiểu, tôi không cần nghe. Rồi bảo phải tu sửa những cái tật cũ, thì nó tật cũ sao bỏ được, trời sách vậy rồi. Thì như vậy người đó còn gì nữa làm, cần gì nữa tu, phải không? Cái cố chấp cái gì sẵn vậy thôi nó sửa được. Giống chim cú mà không thể nào sửa cho mắt nó sát ban ngày được, mà chỉ sát ban đêm thôi. Lấy cái cớ đó để binh vực rồi an phận lười biếng của mình, không có chịu tu, không chịu cố gắng. Nên ai ở trong chúng mà nói cái gì, ai khuyên gì, nên thôi cái đó là mấy người thông minh làm được, chứ mình ngu có làm
mong lại nhỏ trước mắt mà ôm lòng tính toán cẩu thả, lại nói rằng việc cầu đạo quá chuyển dông chẳng bằng cầu lợi thực tế hơn. Do đó mà đua theo phái phù hoa, so đo nhỏ nhặt, bởi vậy không ai chịu toan tính trọn năm. Thuốc là lo nghĩ đến sinh tử. Đó là lý do học đạo ngày càng tệ, pháp môn ngày càng xuống dốc. Nói chung hạng người như thế nên chẳng chịu chăng là ham chơi cờ bạc, đánh bài, đánh đề, đánh số. Nó nói là chùa tôi đưa rồi, tôi với số chúc là cái chùa hay thực tế đó qua cái đạo đó, phải không? Nhưng mà rồi môi với số thì thổ số nó theo dõi, mà theo dõi mà chẳng cái thì sao? Nó buồn, nó mai mốt buồn nữa. Cứ như vậy mà rốt cuộc là chạy theo cái bên ngoài, không chịu tu hành. Còn thậm chí có những người tu mà buồn rồi cái đặt bài ra đánh bạc rồi ở trong phòng nhân dân thì như vậy còn gì mà tu. Nhưng mà rồi họ lại có lý do của họ. Làm sao? Họ nói lý do gì? Họ nói rằng việc cầu đạo quá diễn dông chẳng bằng cầu lợi thực tế hơn. Cầu bạc thì xa quá, cầu đạo xa vời quá. Bây giờ mình đánh bạc để ăn cái tiền về có tiền sửa chùa. Lời này nó rõ ràng thực tế. Còn đạo xa quá. Đó thì cái đó là cái lối nói để bảo vệ cái sai lầm. Bởi vậy mà chạy theo cái phù hoa, cái so đo tính toán nhỏ nhặt, họ không chịu tu. Nhưng mà chiều một năm họ còn không tính muốn nữa, nghĩ tới cái chết sống mà không nghĩ tới chết sống, cho nên rồi họ càng ngày càng thả cho nên xuống dốc, tức là Phật pháp càng tệ, rồi sự tu hành thì càng xuống dốc thêm. Như vậy thì những hạng người 10 hạng đó là không chịu tăng. Quý vị xét mình phải biết là hạng nào thôi. Nếu mà 10 hạng này không kẹt hạng nào cũng có phước lắm rồi đó. Có phước lắm rồi. Như vậy thì chúng ta mới thấy Ngài Quả Ký, Ngài nói hết, phải không? Ngài sát phạt. Ngài kiểm phá của Ngài là Ngài sát phạt hết những cái sai lầm. Chỉ thẳng, nói thẳng. Thì như vậy, cái tâm đạo lý từ thế kỷ thứ 17 ở Việt Nam cho tới thế kỷ 20 này, nó cũng có những cái giống nhau, phải không? Cái tệ cũng có, cái hay cũng có người rất là can đảm, dám nói như Ngài Quảng Trí, nhưng mà có những cái bệnh mà Ngài kể đây thì chúng ta thấy hiện tại cũng có giống. Giờ kết thúc, 10 hạng người trên đây tuy nói là xuất gia mà không có hạnh, dứt khỏi trần tục, luôn mang thân nam tử mà không có trí trượng phu. Đây tôi nói thêm, luôn mang thân nam tử và nữ nhân mà không có trí trượng phu. Cho nên nó ngạc nhiên quá. Nên Tổ Quy Sơn nói, đáng tiếc một đời qua xuông, gặp việc thì mất hết. Nghĩa là một đời qua xuông, ai hỏi cái gì xây mặt tôi chết chứ không biết nói gì hết. Chỉ vì trọn ngày lăn xăng, cả đêm mê mệt, rơi vào thầm vô tri, ngồi trong ngục hắc ám, chẳng thông suốt ý, chỉ tích sự tích lý, chỉ nhớ suông lời phá bệnh phá chấp. Người trí rất thương hại, kẻ ngu rồi bắt chước theo, đã thành lối mòn, muốn dứt bỏ nhanh thì càng rất khó. Vì vậy mới dẫn rộng ra những cái lập dở, những cái sai lầm, vậy mà cũng có người bắt chước, phải không? Tôi nói gần nhất là ở chùa mà
của chư Phật, đầy đủ đại bồ đề, nhân biết nẻo tà, mà mở ra lối chánh, vừng thiền tinh, mà nhổ bạch gai chấp trước, vượt bớt khổ nơi ta cõi, vào biển hải phổ hiền, qua cảnh lên đơn nơi pháp giới, tiến vào thành lớn niết bàn, ngưỡng mong mắt Phật chứng cho đức lập thành, và khắp vì người đương thời xin dẫn tập này. Đây là cái lời kết thúc của ngài. Ngài kết thúc, ngài nói rằng nơi tâm Phật tổ, tức là tâm Phật, tâm tổ đã hiện bày đủ đại ý kinh luận, tức là Phật trong cả đời của ngài, từ khi thành đạo cho tới nhập niết bàn, cuộc sống của ngài đủ làm chứng cho kinh, cho luật mà ngài đã nói. Đó là Phật dạy trong kinh thế nào thì đời sống của ngài như thế ấy, ngài dạy luật như thế nào thì đời sống ngài cũng giữ đúng như vậy. Chư tổ cũng vậy, cho nên kinh luật nó đủ ở cái hình tướng trong sự sống của Phật tổ rồi. Như vậy thì chúng ta ngày nay học kinh, học luật cũng phải sống theo cái nếp đó, để cho nên mong người chữa bỏ những chấp cũ để sửa đổi điều sai quấy trước, mà đọc bước theo dấu vết bậc tiên thánh còn để lại, và cùng chung lãnh nhận lời can bảo của Đức Phật. Như vậy thì chúng ta lỡ có những cái sai, những cái quấy thì chúng ta nên chừa, nên bỏ, để mà tiếp theo con đường Phật tổ đã dạy, Phật tổ đã hành. Như thế mới không khuyết tổn bản chí, phải cô phụ quốc ân, cùng nhau bước lên cửa giải thoát. Nếu mình biết sửa, biết tu đúng như lời, như hình ảnh Đức Phật và chư tổ, thì như vậy mình mới không có làm thương tổn cái bổn chí xuất gia của chính mình, tức là xuất gia cầu giải thoát sinh tử, và cũng khỏi cô phụ bốn ơn: ơn thầy tổ, ơn cha mẹ, ơn quốc gia, ơn đạt điệp, rồi cùng nhau mà bước lên cái cửa giải thoát. Đó, như vậy tu là để nâng đỡ, dìu dắt nhau đi trên đường giải thoát, chứ không phải lôi kéo trở lại cái Phật tục, và tiến vào đường tắt tu hành chân thật, thành tựu đạo nghiệp của chư Phật đầy đủ đại bồ đề. Chúng ta tiến vào đường tắt, tức là đi thẳng vào ngay cái chỗ tu, trực chỉ nơi tâm mình, biết được tình cái nghiệp vọng tưởng, buông xả để cái tâm trí thanh tịnh, dứt hết phiền não, thì đó là cái lối tắt tu hành. Như vậy nếu mình tu thành tựu được cái đạo nghiệp rồi, thì chừng đó mình sẽ đồng với chư Phật và đầy đủ được đại bồ đề, ngăn bích nẻo tà, mở ra lối chánh. Như vậy thì những cái lối tà mình đã ngăn, đã đó, và mình mở được con đường chánh để người sau đi theo. Vừng niềm tin mà nhổ bật gai chấp trước, nên mình thấy được cái lẽ thật của Phật tổ dạy rồi, thì những cái chấp trước cũ mình nhổ quăng hết, không còn. Như vậy thì mới thực là vượt với khổ nơi ta cõi, vào nguyện hải của Phổ Hiền, tức là cái hạnh nguyện của Bồ Tát Phổ Hiền, là cái hạnh nguyện rộng lớn, cho nên gọi là nguyện hải. Mình qua khỏi với khổ của ba cõi thì mới vào được cái nguyện lớn lao của Bồ Tát Phổ Hiền. Qua cảnh lên lên nơi pháp giới, tiến vào thành lớn niết bàn, hay là qua khỏi cái trôi dạt ở trong cái cõi trần tục này, thì chúng ta mới đến được cái thành niết bàn. Đó là 10 điều mà ngài nhắn gửi cho tất cả những vị đương thời, và đồng thời đến ngày nay chúng ta
nghe được, thấy đủ là